đo được dòng vào giò bao nhiêu? Cái đấy chỉ áp thôi, không kèm được dòng. Không, đo dùng cái đồng hồ ấy đo xem có dòng giò ra không. Nếu bạn thấy video bổ ích, hãy like và chia sẻ cho mọi người. Đừng quên đăng ký và ấn vào chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé.